Đi bộ hành thì con rất là được mong muốn để đi bộ hành, đấy là đúng là thực hành 13 cái hành đầu đà, con không Dạ, muốn đi. thưa thầy Minh Tuệ, hôm nay thì chúng con đến đây thì cũng mong rằng là thầy có thể hoan hỉ chia sẻ với chúng con về vấn đề này ạ. Hiện nay thì cuộc sống xã hội phát triển, của cải vật chất được nhiều lên. Xong thì một số người, và trong đó là đặc biệt là giới trẻ, thì lại dễ bị rơi vào một cái trạng thái đó là chú trọng vật chất một cách quá mức. Điều này ít nhiều cũng đã làm tổn thương đến những vị làm cha làm mẹ. Và nhiều khi sự lệch hướng đó đã làm ảnh hưởng đến xã hội. Chúng con cũng mong rằng là thầy có thể chỉ dẫn để cho chúng con được hiểu và cách học Phật để hạnh phúc ở cho giới trẻ, để họ có một cái đạo đức tốt để xây dựng gia đình và đóng góp cho xã hội ạ. Vâng, học Phật giới trẻ thì nói chung là con thì cũng chưa đủ cái mà để dạy nói cho họ đâu, nhưng mà mình gọi là chia sẻ kinh nghiệm với lại cái lời góp ý, hay là cái gì những giới trẻ thì giờ họ là đang mốt thời đại, rồi họ theo cái trào lưu của họ, trào lưu của họ, nhưng mà đến cái khi mà họ đủ duyên chân chánh, chứ họ không phải như thế đâu, đến khi họ đủ rồi, tất cả mọi cái họ đã nhận thức đủ rồi, họ lại bình tâm lại, họ lại học lại thì được. Nhưng mà mình cũng là người cha, người mẹ, hay là người anh, người chị, hay là bất kỳ cái người nào đó, mình hướng đến cái đời sống đạo đức, chứ chạy theo vào cái đường đời sống hưởng lạc. Hưởng lạc là kẻ phàm phu, phi thiện nhân đi, còn mình đi theo cái đường lối mà hướng thượng, hướng tâm đến đời sống tâm thức, tỉnh thức cuộc sống cho mình, đem đến cái giới hạnh. Cái đó thì cao thượng, cái đó thì hướng đến cái giải thoát, hướng cho họ như thế thì hạnh phúc. Mà giờ nói cho họ thì cũng rất là khó, nhưng mà trước mắt á, là mình phải làm gương. Mình phải làm được cái đã rồi mình nói được, chẳng hạn như giờ mình từ bỏ rượu được, mình thấy lợi ích, rồi thấy ít bệnh, ít được tốt đẹp, tốn kém thì mình lại khuyên người khác bỏ rượu được. Ờ, các cái hưởng lạc, thú khác cùng thế mình thực hành được thì mình nói được. Con cũng mong rằng con cố gắng mà gặp được ai cũng nói cho tất cả giới trẻ mọi người là biết sống, đầu tiên là phải biết thương yêu cha mẹ, kính trên nhường dưới, rồi sống đạo đức, giữ được năm giới, đừng có phá giới giữ miết như thế, kiên trì đấy, để lúc nào cũng đảnh lễ cúng dường cha mẹ, đừng có để thiếu gì, cho dù họ có chửi mắng, hay là đánh đập, hay là ghét bỏ, hay không chi, đừng có bao giờ mà sân si với cha mẹ, với lại đừng có cãi lời cha mẹ, sống đó là cái đạo đức, cái cao cả hướng đến. Với lại mình cũng hoàn thiện mình dần bằng cái con việc sống bố thí, giữ giới, phát nguyện tâm để sau này, phát nguyện tâm là để sau này không những mình mà mình còn giúp cho người khác, sống cái đạo hạnh, đức hạnh giống như mình nữa. Sống mà thương yêu người khác, biết cho đi những cái như chia chia sẻ bớt những cái tài sản mình không có tham lam nhiều nữa. Mình cho những người già, người nghèo khổ, hay là những cái chỗ gặp khó khăn như lũ lụt hay cái gì mình chia sẻ để tạo cái tình thương. Rồi mình sống giữ năm giới, hướng đến tu thiền định. Ba con đường tạo phước cho mình đó là bố thí, trì giới, tu thiền là hạnh phúc. A Dạ. Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Thưa Đà Phật. sư, là lúc trước sư cũng đã nói với chúng con là mong ước của sư là được mọi người hãy bỏ qua lỗi lầm của nhau, không chấp trước. Mọi người hãy yêu thương, kể cả những người ở trong giáo hội hoặc là ngoài giáo hội, vì bản chất của tôn giáo là yêu thương, mang lại hạnh phúc cho mọi người, những điều tốt đẹp. Mong sư có thể nói lại về vấn đề này để cho mọi người cùng biết được không ạ? Vâng, cái yêu thương đấy thì nói chung cái chấp trước cái yêu thương của mình đó thì tất cả mình cho đi, mình bỏ đi để mình đạt được đến cái hạnh phúc cho mọi người thì ờ, cái đấy là những cái việc rất là cũng dễ làm mà cũng khó làm, nhưng mà ai có niềm tin, có lòng tin. Chẳng hạn như giờ mình nói là giờ tôi còn chấp trước cái này, như thế này, hay là chấp thủ về giới, hay là chấp thủ về
tôi là đúng, tôi là trụ trì, hay là tôi phải như thế này, hay là tôi là chức này, hay là tôi là chức kia, tôi là chính trị, hay là ông là nông dân, mình chê bai lẫn nhau đấy, mình nói, mình thương yêu, mình tha thứ, mình bỏ qua, mình bình đẳng, mình giờ như mọi người thì không biết, nhưng mà giờ như con là tập học đến là kẻ thù của mình. Mình cùng xem để tập đến, tuy là chưa đạt được nhưng mà mình trong tâm tư duy như thế, khi nào cùng xem kẻ thù của mình cũng giống như cha mẹ, để mình thương yêu, để mình đem đến bình đẳng, ở cái trạng thái bình đẳng không có còn phân biệt nữa, thì nó mới to lớn hơn. Nhưng mà mình chưa ấy thì mình chưa coi kẻ thù là cha mẹ mình được, nhưng mà mình biết thương yêu cha mẹ mình là cái đã tốt đẹp rồi. Những người thân mình khi mà cha mẹ mình xin cha mẹ cái gì mà không cho là nổi nóng ngay, chửi rủa tạo nghiệp, mình không có nhẫn được đấy. Nhưng mà mình học từ nhẫn, rồi mình biết tha thứ cho họ. Chẳng hạn như giờ mình làm với họ sai rồi, giờ mình sám hối những cái lỗi lầm này, sửa lần sau mình đừng có như thế nữa. Mình sửa đổi. Mọi người ai cũng sai cả, nhưng mà sai rồi biết sửa. Dạ. Sư thì mong muốn của sư được đi bộ hành trên cả nước, đặc biệt là lên 3 cái tỉnh mà sư chưa đến, đó là Trà Vinh, Bến Tre và Sóc Trăng. Và con được biết là sư cũng rất là muốn đến thăm các chùa ở các tỉnh thành. Thì hiện nay ở trong quan điểm con thấy rằng có những người lại đánh giá không đúng về sư ở trong vấn đề đấy. Sư có thể nói cho mọi người cùng biết là Vâng. có phải đó là cái điều mong mỏi của sư không ạ? Đi bộ hành thì con rất là được mong muốn để đi bộ hành, đấy là đúng là thực hành 13 cái hạnh đầu đà. Con không muốn đi xe đâu, với lại đến thăm các chùa thì con cũng muốn đến, nhưng mà không phải là chùa nào mình cũng đến được. Rồi, ok. Không phải là chùa nào mình cũng đến được, chùa để mời họ, mời lời mời, hay là đến họ có hoan hỉ hay không đó. Dạ. Với lại con nhiều khi cũng không muốn đến, tại vì họ là cũng có cái hành pháp tu của họ, tại vì họ cũng tu thiền định giới, tự nhiên vì họ không muốn mà mình chạy đến làm phiền họ cũng không được. Tại vì họ có duyên, mà bình thường đi ngang thì con cũng vào thăm chùa các thứ, nhưng mà có cái chùa thì con cũng thường hay muốn đến. Có Dạ. chùa con cũng không muốn đến, tại vì đến thì họ nói chung là có chùa hoan hỉ, có chùa cũng không hoan hỉ, chứ không phải chùa nào cũng hoan hỉ đâu, con cũng gặp rồi mà. Nhưng mà được đến chùa nói chung là hữu duyên cho con hạnh 13 hạnh đầu đà rồi. Như hôm bữa các anh bên an ninh cũng nói là đến chùa để ở, nhưng mà con nói là đã bỏ nhà bỏ chùa rồi còn quay lại để ở nữa. Nhưng mà cái hạnh đầu đà thì nó không có phù hợp, nhưng mà đến thăm các vị sư vị thầy để được đảm bảo, con cũng ưa thích đấy. Dạ vâng. Di Đà Phật. Sư có điều kiện thì sư có thể được thăm Hòa thượng Thích Trí Quảng, là pháp chủ của Giáo hội Việt Nam hiện nay, có được Vâng, không? có duyên, có đủ điều kiện thì con cũng gặp để học tập với các hòa thượng. Dạ, A Di Đà Phật.